Người có lẽ thời gian đấy quý báo ơi xin dành mời cho phía phát biểu về phía. As we still have a lot of time left, so I would like to invite members from LCB Church to make speech. Hoặc các bạn có câu hỏi question. Or if you have any questions, please raise a question and we will discuss. Thank you very much. Tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. I have been very impressed as I've listened to the introductions into your speeches. Tôi rất cảm nhận khi mà tôi nghe được các cái lời giới thiệu, các cái bài nói chuyện của các bạn. We feel very honored and blessed to be a part of a meeting with this very distinguished group. Chúng tôi cũng rất tự hào để được gặp gỡ với các bạn có kiến thức cao trong ngày hôm nay. I've been impressed with the many things that you have been involved with. Tôi rất phục tất cả những công việc mà các bạn đang làm. From teaching and education, từ cái việc giảng dạy và dạy dỗ, to holding of conferences and events, gathering people together, đến cái việc có các cái đại hội để giúp cho những người ta tập hợp với nhau, to the publication of the research that you have brought together. cho đến cái việc xuất bản về các cái sở học này các bạn đã từng làm. I can feel your interest and excitement, sự phấn khởi và sự chú ý của các bạn, almost being driven to preserve the records. những người các bạn đã quyết tâm và kiến tâm để duy trì được các cái tài liệu này. I perceive that there is an interest to honor those of the past, Tôi cũng công nhận là có một sự mong muốn để tôn trọng những người mà đã đến trước mình, but also to change and help the future be better by knowing about the past. và cũng đồng thời để mình thay đổi để cho tương lai của mình có thể tốt hơn vì mình đã biết về quá khứ. I've been impressed with many common interests that we have between our two organizations. Tôi cũng rất hạnh phúc khi mình thấy là cũng có nhiều thứ là hai cơ quan mình thì cũng bằng lòng với nhau. And as I listen to some of the challenges that you are facing, I recognize those as similar challenges that we have faced. Và khi mà tôi nghe về các cái thử thách mà các bạn đang gặp, thì tôi cũng phải công nhận là những cái thử thách đó thì giống hệt những cái thử thách mà cơ quan của tôi cũng phải gặp. I believe that there will be many areas of common interest. Tôi rất tin rằng sẽ có nhiều vị trí mà cũng có thể là thích hợp với nhau. Thank you for the invitation again and for your presentations. Thì một lần nữa xin cảm ơn vì lời mời đến đây ngày hôm nay và vì các cái bài trình bày của các bạn trong sáng nay. And for your courage in continuing through very challenging times and problems. Cũng vì sự can đảm của các bạn để vượt qua những cái thời gian khó khăn và những cái thời gian thử thách của các bạn. We would like to present to you an overview of Family Search International. Thì hôm nay chúng tôi muốn trình bày cho các bạn một ít về cái cơ quan Family Search quốc tế. So that you would have a general overview of our organization and what we're involved in. Để cho các bạn có thể hiểu được về sự tổ chức của chúng ta là như thế nào và công việc của mình là sao. Also then we will focus on some specific areas where I think you will find some common interest and common ground for doing things in the future. Và sau đó mình sẽ tập trung vào một vài vị trí mà có thể là hữu ích cho cả hai bên trong tương lai. Our desire would be to share with you so that we could discuss if these are things that you would be interested in working together.
Sự mong muốn của chúng tôi là để chia sẻ những gì mình đang làm, để xem sau này mình có cơ hội để hợp tác với nhau. My role is that of being the chairman of the board for Family Search. Vị trí của tôi là trưởng ban của cơ quan Family Search để tìm hiểu gia phả. And when we heard of this invitation to come to meet with you, we were both very pleased and anxious to meet you. Thì khi mà chúng ta được nghe đến cái việc lời mời đến cuộc họp ngày hôm nay thì chúng tôi cũng rất vui mừng và rất phấn khởi để được gặp gỡ các bạn. I will now invite Mr. Stephen Rockwood, our President and CEO, to give an overview, and then we'll have Stephen Nichols talk about the work we are doing in Asia and some common areas of interest between our two organizations. Bây giờ tôi xin mời ông Stephen Rockwell, là chủ tịch của cơ quan Family Search Link, trình bày với các bạn chúng ta. Rồi sau đó là có một Stephen nữa cũng sẽ nói chuyện về cái việc mình đang làm ở vùng châu Á. I feel at that point then it would be good to have question and answers. Có thể sau đó mình sẽ có dừng lại để có những cái hỏi đáp. Stephen? Mời ông Stephen. Thank you very much. It's a great honor for us to be here with you. Cảm ơn rất nhiều, thật là một cái vinh hiển rất lớn để có mặt cùng với các bạn trong ngày hôm nay. You have such a beautiful homeland with such beautiful scenery. Công nhận là đất nước Việt Nam là một đất nước rất là xinh đẹp và có những cái cảnh cũng quá đẹp. You have wonderful food. Ở đây thì rất ngon. But the most beautiful part of Vietnam are the people. Những cái cảnh đẹp nhất của Việt Nam là con người Việt Nam. And we are thrilled to share with you on what maybe we can do to help you bring the people together. Và chúng tôi rất vui mừng để được chia sẻ với các bạn về cách làm chúng ta có thể cách để gắn bó với nhau. You will see that we have been in the job of strengthening families for well over 100 years. Các bạn sẽ thấy rằng cái công việc của chúng ta chính là làm củng cố gia đình trong vòng hơn 100 năm rồi. We do this work in many parts of the world, in many languages, and in many cultures. Chúng tôi làm công việc này trong khắp nơi trên địa cầu này và trong rất nhiều ngôn ngữ khác. And we don't try to do the same thing for all people in all parts of the world. Và chúng tôi biết rằng công việc ở khắp nơi sẽ khác nhau, mỗi nước sẽ là khác. We look for the very unique opportunities and unique challenges and try to help you with those. Chúng tôi cố gắng tìm kiếm những cái cơ hội đặc biệt và những cái thử thách đặc biệt để chúng tôi phụ giúp cho những cái việc đấy. So it's been very helpful for us to listen to you to hear of those opportunities and challenges. Thì rất hữu ích cho chúng ta để nghe những cái thử thách và những cái sự cố gắng của các bạn để sau này tìm ra những giải pháp để giúp đỡ lẫn nhau. And we hope as we present to you what we do, there might be a few things that will prove to be helpful for you. Và chúng tôi hy vọng là trong khi chúng tôi chia sẻ công việc của mình thì các bạn có thể nghĩ ra những cái gì nào đó là hai bên có thể cùng nhau làm việc. You will notice we don't come into a new market and do your family history. Các bạn sẽ thấy rằng chúng ta không phải đi vào một cái đất nước nào đó và làm gia phả cho người ta. We bring to you experience and tools that might help you continue to do your family history. Chúng ta chỉ mang đến kinh nghiệm và các công cụ để giúp cho các bạn làm việc gia phả cho mình. And maybe we can accelerate your efforts. Và có khả năng chúng ta phải làm cho sự cố gắng của các bạn làm nhanh hơn. While there are many unique differences in different parts of the world, there are some very common things that we see in all parts of the world. Dù là trên khắp địa cầu là cũng có rất nhiều sự khác biệt giữa các nước, nhưng cũng có rất nhiều thứ là cũng một thôi. One of those things is that the interest in family is universal. Một việc thì quá phổ biến là ai cũng quan tâm đến gia đình. And that as we strengthen individual families, that strengthens that culture and country. Và khi mà chúng ta làm củng cố từng gia đình một thì nó làm củng cố cho cả đất nước và cả văn hóa. We've seen that this is a very intellectual and academic work. Đây là một công việc và cái kiến thức. But the power of this work comes with the emotion and what you feel in your heart.
những cái quyền năng của công việc này nó phát sinh từ tình cảm, từ những gì mình cảm thấy trong trái tim. So one of our first suggestions would be, as you sophisticate the work, do not lose the emotion. Thì cái một việc chúng ta sẽ đề nghị ban đầu là trong khi mình làm hiện đại hóa công việc này, đừng mất đi sự tình cảm. Because it's the emotion that will attract more and more people to participate. Vì chính là vì sự tình cảm này nó sẽ gọi nhiều người đến tham dự vào. If it becomes an academic effort, you will get a certain percentage of the Vietnamese people to engage. Nếu để chỉ thành một cái công việc khoa học thôi thì chỉ có một số ít người sẽ tập trung vào. But as it becomes an emotional effort, you will get many, many more people to engage. Nhưng nếu mà đây là một cái sự cố gắng theo tình cảm thì sẽ càng rất nhiều người sẽ đóng góp vô. And you can have both at the same time. Tốt nhất là các bạn được cả hai cùng một lúc, vừa một cách khoa học vừa một cách tình cảm. The discipline does not have to fall victim to the emotion. Đúng là sự khoa học này không cần thiết phải là một cái nạn nhân của sự tình cảm. And the emotion does not have to fall victim to the discipline. Và sự tình cảm này không nên thừa đi từ cái công việc khoa học. Let me give you one example. Tôi xin đưa ra một ví dụ. We, like you, have had difficulties in having people participate in interviews. Chúng tôi thì cũng giống như các bạn rất là khó khăn khi mà gặp gỡ người ta với tư cách là một phỏng vấn. And we realized that it was difficult because we set them up as very formal academic interviews. Và chính một trong những lý do tại sao nó khó khăn là mỗi lần mình phỏng vấn giống như một cách khoa học hóa. We would ask questions and have answers recorded. Chúng ta sẽ hỏi các câu hỏi xong mình sẽ chép lại những cái trả lời của họ. And that made some people very excited. Đó làm cho một số người cũng phấn khởi thích. But most people were suspicious or didn't want to participate. Nhưng đa số người đều nghi ngờ hoặc là không muốn tham dự vào. So we learned of the power of a very informal conversation versus a formal interview. Do đó mình đã tạo một cách để đàm thoại với nhau một cách thân mật thôi, thay vì là một cách chuyên nghiệp hóa. And we found that if we had an informal conversation about stories, more people would participate, and we would still learn all the facts we needed as if we had an interview. Thì sau đó mình đã tìm ra nếu mình phỏng vấn với tư cách là đàm thoại và nói chuyện thôi thì người ta sẽ dễ chịu hơn và đồng thời mình vẫn có thể thu góp được các cái thông tin mình cần phải biết. So we'll introduce to you 3 methods we use to help engage more people and build our family lines. Thì hôm nay chúng ta sẽ chia sẻ ba cái phương pháp mình đang sử dụng để giúp cho người ta đóng góp thêm về công việc của bạn. Number 1, informal conversations within a family. Số 1 là những cái đàm thoại, cuộc nói chuyện đơn giản cùng gia đình, trong gia đình. Number 2, we go to the villages and gather oral histories of the older people that live in the villages. Điểm thứ hai là chúng ta hãy đi vào các cái làng xóm và thu góp lại các cái cuộc nói chuyện với những người có tuổi trong các cái làng đó. We have found this is extremely important when the younger generation continue to move to the big cities. Chúng ta đã từng thấy là cái việc này rất quan trọng trong khi là tuổi trẻ ra làng và vào thành phố. We truly do believe that when an elder in a family or an elder in a village dies, the culture loses a library. Chúng tôi rất là cảm thấy rằng là khi nào một người tộc trưởng, một người anh cả trong một cái xóm qua đời thì giống như là cái xóm đó đã mất đi một thư viện lớn. So we always want to start by having conversations so that we can learn from the libraries and the notes in their hearts. Thì ngay ban đầu muốn bắt đầu với tư cách để nói chuyện với những người tộc trưởng này để cho mình nghe thấy từ các cái thư viện đó trong trí óc của họ. The third thing we do is then look at written records. Thì cái công việc thứ ba mình hay làm là tìm hiểu theo các cái sổ sách đã được chép ra. And we have found that the written records help validate the stories that we learn. Chúng tôi thấy rằng các cái tài liệu này cũng xác nhận được về các cái câu chuyện mình đã nghe thấy. And the stories that we learn add richness to the written records. Và các cái
bài nói chuyện chúng ta đã được nghe từ các người lão, các người lớn tuổi cũng đã làm phong phú hơn cho các tài liệu mình đã tìm tòi lại. So we believe you need to have both, no matter what culture you're doing this around the world. Thì mình làm bất cứ ở văn hóa nào thì mình có cả hai, vừa là tài hồ sơ và vừa là câu chuyện. When you start with stories, you also can involve the whole family together. Khi mình bắt đầu với cái việc thu gom lại các cái câu chuyện gia đình thì nó cũng phải thu gom lại để cho cả đại gia đình gặp cùng nhau. Even when the young people might not be interested in the academic history, they are interested in the family stories. Cũng có thể là các cái giới trẻ thì không quan tâm lắm về cái việc khoa học, về gia phả, nhưng họ cũng sẽ thích nghe các cái câu chuyện gia đình. And they can learn the academic history through the family stories. Và họ có thể học về các lịch sử gia đình qua các câu chuyện gia đình. So we have very, very sophisticated computer systems to help us do this around the world. Thì chúng tôi có những cái hệ thống vi tính rất là hiện đại để giúp cho chúng tôi làm những cái việc này. But one of our most powerful tools is a simple little booklet. Những cái công cụ lớn mà tốt nhất của mình là những cái sách vở nhỏ này. No instructions needed. Không cần hướng dẫn gì hết. All we do is we ask the families to get together and talk. Chúng tôi chỉ lời mời các gia đình để đi cùng nhau để nói chuyện. And we ask the older members of the family stories about their childhood. Và nhờ các người lớn tuổi trong gia đình để kể chuyện về cái tuổi trẻ của họ. We ask them their memories of their parents and grandparents. Nhờ họ nói về cái sự tưởng nhớ của họ về cái ba má và các tổ tiên của họ. Some memories are very sweet and happy. Cả một số tưởng nhớ thì rất là ngọt và rất là vui vẻ, rất là hạnh phúc. Some memories are sad and even tragic. Cả một số sự tưởng nhớ này thì nó rất là buồn. But all memories are powerful and inspiring. Thì tất cả các trí nhớ này thì đều có quyền năng và đều có hiệu ích cho gia đình. So as the family gets together and shares stories, the young and the old can do this together. Thì khi một gia đình tập hợp với nhau và chia sẻ câu chuyện, thì người lớn tuổi cũng người trẻ tuổi cũng có thể tham dự vào. We then invite the young people to put those stories into the computer. Thì sau đó mình mời người trẻ tuổi cập nhật các cái thông tin này vào vi tính. And this is what the young people can do without any problem. Và chính cái việc này giới trẻ có thể làm một cách rất dễ dàng. They can type the story into the computer, or they can just make an audio recording. Họ có thể đánh chữ vào máy vi tính hoặc là họ có thể thao được các cái tiếng nói của họ. And we're just beginning to introduce, we hope in the next year, video recording of those stories. Và trong vòng cả một năm sau mình sẽ có chức năng mà các cái mình quay phim và lưu trữ được các cái phim của các câu chuyện này. This simple book will take them to up to 4 generations, because that's about as far as people can remember. Thì cái sách đơn giản này nó sẽ có hữu ích cho tới 4 đời. Vì mình chỉ nhớ tới cái 4 thế hệ thôi. We have this booklet in 42 languages. Cái sách này mình có trong 42 thứ tiếng. We have a paper version and an online electronic version. Có sách bằng giấy và cũng bằng điện tử. We now are making it in the 43rd language. Bây giờ đang làm thành ngôn ngữ thứ 43. Vietnamese. Là tiếng Việt Nam. And we will have this available through the hassles. Và chúng ta có thể cung cấp cái sách này cho các bạn qua online hassle. After we've done, this is a way that families can share their own stories, record them and preserve them forever. Thì đấy là một cách mà từng gia đình một có thể là duy trì được câu chuyện gia đình, phát triển được câu chuyện của họ và làm việc cùng nhau để làm cái việc này. Photos, stories, the family tree can be in the booklet and in the computer. Các hình ảnh, các câu chuyện, tức là về cây gia đình cũng có thể là để viết trong cái cuốn sách này và cũng có thể sau này là cập nhật vào vi tính. They are now safe and preserved and can be used for many years to come. Thì lúc đã cập nhật vô thì đã được an toàn rồi, đã được duy trì rồi và có thể sử dụng được quá nhiều năm sau. If this becomes appropriate for you, we can then go to the second thing that we do. Nếu mà phù hợp và thích hợp thì chúng ta có thể làm việc thứ hai.
We have a process that we have developed in the Pacific Islands and in Africa to go to villages and gather oral histories. Chúng ta có một cái phương pháp mà mình hay sử dụng ở các cái đảo Thái Bình Dương và ở phía sau là mình tự đi vào các cái làng xóm để lấy được các thông tin giá phản. And perhaps you can tell us if that would be something that would be helpful in your country. Và các bạn cũng có thể trả lời chúng ta xem là có phù hợp và có hữu ích gì cho đất nước Việt Nam hay không. We have ways to help the village learn how to do this and then capture those oral histories and put them in print and on the computer. Tức là chúng tôi có những cách mình đi vào làng, mình sẽ hướng dẫn cho các người trưởng trong làng đó để cho họ có biết cách để cập nhật cái thông tin này vào. This is very important so when the new generation might have moved away from the village, they can always go back and learn the histories of their village with what we've collected. Cái việc quan trọng này là ví dụ là sau này giới trẻ đó họ hãy đi ra làng và đi vào thành phố và chừng nào họ về quê thì họ có thể là nghe thấy cái lịch sử của làng đó của quê. The third thing that we do is we know how to gather written records. Cái công việc thứ ba mà chúng ta làm rất giỏi là chúng ta biết cách để thu gom lại các cái hồ sơ tài liệu đã được xếp ra. And we always do this with partnerships with societies or archives, governments or religions. Và công việc này mình hãy bắt tay với các cái hội, các cái tôn giáo, các cái xã hội để cho mình thu gom lại các cái tài liệu hồ sơ của họ. This is something that's evolved in over 100 years. Trong vòng hơn 100 năm nay, cái công việc này đã được cải tiến khá nhiều. With this effort, we have over 4 billion records in our global system. Qua công việc này trong cái hệ thống toàn địa cầu của mình có hơn 4 tỷ hồ sơ. We add over 1 million names that you can go search on the system every single day. Mỗi một ngày mình cập nhật vào hơn 1 triệu tên và sau này các bạn có thể tự tìm kiếm ra. And if it would be helpful for you to now add the Vietnamese family to that system, we would be more than happy to work. Và nếu mà các bạn thấy thích hợp thì và muốn cập nhật thông tin Việt Nam vào hệ thống của mình thì mình cũng sẵn sàng bắt tay cùng nhau để làm cái việc này. So with your permission, I'll ask Steve Nickel to give you more details specifically with what we do with records. Thì nếu mà các bạn cho phép thì tôi sẽ mời ông Steve Nichols để nói chuyện thêm về cách mình xử lý và sử dụng các cái hồ sơ. Okay? Có được không? Các cái tín dụng. Tắt cái đèn đó. Sáng rồi. Cái đèn nữa. We are glad to be in Vietnam because it's very cold in Utah. Tôi rất mừng các bạn ở Việt Nam thì bây giờ bằng Utah thì rất là đúng cái lời nói của các bạn. I congratulate you for all of the efforts that you have made. Tôi xin chúc mừng các bạn vì sự cố gắng của các bạn đã làm trong thời gian qua. The work that you do takes great sacrifice. Thật ra công việc mà các bạn làm nó đòi hỏi sự hy sinh rất lớn. And it's very clear that you do this because you love family. Và các bạn làm việc này thì các bạn thương mến các gia đình. You have mentioned some of the things you want to do in capturing the records and the family histories. Các bạn đã đề cập đến những cái việc các bạn muốn làm để thu gom lại các cái giá phả của các gia đình Việt Nam. You care about your future generations. Thì các bạn rất quan tâm đến và rất lo đến các cái thế hệ sau này. You want to make sure that the family traditions and virtues are passed on to those generations. Các bạn muốn duy trì được các cái truyền thống và các cái giá trị cho thế hệ sau, các hậu duệ của các bạn. This is very much in alignment with what we do. Thì chính là cái sự mong muốn đó rất là hợp với công việc của chúng tôi.
And we honor you for this effort and this sacrifice. Và chúng tôi xin cảm ơn các bạn vì sự hy sinh của các bạn. What I would like to do is share a little bit of the history of Family Search International. Thì bây giờ tôi muốn chia sẻ một ít về lịch sử của các công ty Family Search International, tức là tìm kiếm quốc tế, tìm kiếm gia đình quốc tế. And some of the activities that we are involved with worldwide. Và về những cái công việc mình đang làm trên toàn thế giới. So I'll get started now. Our organization was first called the Genealogical Society of Utah. Cái công ty của mình ban đầu nó là được gọi là Hội Giá Phả bằng Utah. It was formed in 1894. Đã được thành lập vào 1894. At that time, we started collecting a few books of family history. Lúc đấy thì mình mới bắt đầu từ đó là một số sách về giá phả. I see in front of you a set of books. Thì ở đây trước mặt các bạn có một số cuốn sách. Those books are very important. Những sách đó thì rất là quan trọng. Some of you wish that you had many books from hundreds of years ago. Thì chắc là các bạn cũng có sự mong muốn là có rất nhiều sách từ cách đây là hàng trăm năm. And some of those books just don't exist. Rất tiếc là những sách đó là không có tồn tại, không có. But you will be the ancestors of generations 300 years from now. Nhưng cũng phải nghĩ đến cách đây là 300 năm sau, các bạn cũng sẽ là tổ tiên của những người sau này. And so what you have done is a foundation, and what you can do is to create records and histories for the generations to come. Thì công việc các bạn có thể làm là xây dựng lên những cái nền tảng để cho tương lai, cho làm các cái hồ sơ để tặng cho tương lai và thế hệ sau. Just like we started in 1894. Giống như chúng ta đã bắt đầu làm năm 1894. After we started collecting these books, we felt it was important to make them available and be able to that people could discover the contents of those books. Thì sau khi chúng ta đã bắt đầu thu lóm lại các cái cuốn sách này, thì chúng ta thấy rằng mình nên có cách nào đó để phổ biến ra cái thông tin này để sau này người ta có thể tìm hiểu được về các cái tổ tiên của họ. So in 1922, we started creating indexes of the material. Thì vào năm 1922 thì chúng ta bắt đầu làm cái hệ thống hóa đi các cái thông tin này. The volume of materials started to grow and grow. Cái số lượng tài liệu này đã càng ngày phát triển rất là nhanh. And we have always looked for the best methods of preserving records. Thì từ thời đó mình đã bắt đầu tìm kiếm giải pháp tốt nhất để duy trì được các cái hồ sơ này. So in 1938, we started capturing records on microfilm. Thì bắt đầu vào năm 1938 thì chúng tôi đã làm cái phim nhỏ, phim chiếu. And this collection started to grow and grow. Thì cái tài liệu của mình thì càng ngày càng lớn. We needed a place to put this microfilm so it could be preserved for many generations, even 1,000 years. Thì chúng ta phải tìm kiếm một cái nơi nào đó để chứa đựng các cái phim này để sử dụng được tới ngàn năm sau. So we found a very special place in the mountains near Salt Lake City, Utah. Thì ở trong một cái núi ở gần thành phố Salt Lake City, mình tìm kiếm một cái nơi để phù hợp. And we began to place these microfilms in that mountain, in the side, on the inside of a mountain. Thì mình đã đào một cái hòn hàng ra từ một cái hang núi, và mình đã làm một cái kho ngay trong cái trung tâm của núi này. But we didn't want to just put these records inside of a mountain where no one could find them. Thì chúng tôi không muốn chỉ để các cái hồ sơ này trong cái núi này mà là nơi mà không ai tìm ra được. So we started building family history centers and a family history library where people could come and learn about their families. Thì sau đó chúng ta đã bắt đầu xây dựng các cái trung tâm học giá phả và các cái thư viện học giá phả để sau này các bạn có thể đến và tự học về và tìm kiếm về tổ tiên của mình. Before we go on, I would like to show a video. Trước khi chúng ta tiếp tục tôi muốn chia sẻ cho các bạn một cái bản ghi nhỏ. It talks a little bit about the Granite Mountain Records Vault. Nó nói về cái phòng, cái kho trong cái núi. I am sorry that it is in English. Rất tiếc là phim này bằng tiếng Anh.
But when we go through, I can pause it so you can translate. Thì ông sẽ dừng lại tại một số nơi để cho tôi người phiên dịch có thể dịch được. When you need me to stop, raise your hand and I'll pause. Khi nào cần dừng lại thì tôi sẽ dẫn. Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. For over 100 years, Family Search, formerly the Genealogical Society of Utah, sponsored by the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, has been gathering, preserving, and sharing the genealogical records of the world. Hồ sơ giá phả trên toàn địa cầu. Cho hỏi một chút các bạn với những cái năng phụ đề tiếng Anh muốn cho tôi dịch xong ngủ hai lần các bạn đọc thì các bạn biết sao? These irreplaceable records tell the stories of individuals, of families, and of nations. These records. Thì các hồ sơ này nó kể các chuyện của các quốc gia và các gia đình. Các hồ sơ này đã được mang đến cái kho của kho granite trong núi. Cái kho hồ sơ. Do you want to just translate from the text? Yeah, so if you'd like, you can turn the volume down. Okay. And I'll just translate as it's going. It'll be the most effective way. Great. Okay. So do you have a text on you, which can turn it down? If you don't, that's okay too. I can just read it. I don't have it printed out. That's fine. Just turn the volume down a touch, and I'll do my best translating what it's like. Sorry, I think it's not necessarily translation because there is some titles of programs. What's that? Đây thì tham muốn cho em dịch số một hay là người nước nào? Không cần, chắc là không cần dịch. Anh thấy là em được phiên dịch Cuối cùng mình có biết phải phụ đề điều chỉnh trước thì cuối cùng turn the volume about 50%. I'll do a semi-translation through. Okay, that's great. Nên nhờ ông để ý cái âm lượng thanh đó là tầm 50 thôi, và tôi sẽ dịch đi theo khả năng của tôi. Đó là dự báo lại chuyện của các cá nhân và các gia đình và các quốc gia. Các hồ sơ này đã được mang đến cái núi granite với một cái kho, mình có 4 chỗ mình hay duy trì được. Một mình sử dụng là cái phim đây. Mình hay ghép phim 2-3 bản ở đây gửi đi các cái nơi khác trên địa cầu, thì sau đó mình chuyển qua hệ thống gửi đến. Cái cô mình cái tính này có thể được duy trì tại một cái kho. Chúng ta sẽ xem đi phía sau cái cửa này như thế nào. Thì các bạn thấy được một cái nơi là ít cả ai vào được. Để một bạn hướng dẫn và các bạn thấy cái công việc này đã được thực hiện và được duy trì các cái hồ sơ giá phản. Cái công việc này bắt đầu vào 1894. It's okay. I'm sorry. Family Search, the Genealogical Society, sponsored by the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, has been gathering, preserving, and sharing the genealogical records of the world. These irreplaceable records tell the stories of individuals, of families, and nations. These records are brought to the Granite Mountain Records Vault with 4 key steps of preservation.
Digital image masters are preserved and upgraded as technology changes. We are going to take a look behind the vault and give you the places people will never get to see. It's a whirlwind tour. Ở đến nơi mình sẽ thấy được công việc sẽ được thực hiện, cách mình duy trì được các hồ sơ giá cả. Sự cố gắng này đã bắt đầu vào năm 1894. Chính là ban đầu nó chỉ có là về các sách vở thôi. Thì vào ngày 1938 thì mình bắt đầu đóng phim. Và đến năm 1920 thấy rõ ràng mình có một cái chỗ nào đó cố định để duy trì được các hồ sơ này. Vì như quá trời không có gì. Mình sẽ chọn trong một cái núi trong cái gần thành phố City. Tìm cái vùng này vào 1958 cho mình bắt đầu xây trong 60 và đến năm 65 đã xong. Cái kho này đã được thiết kế để bảo vệ và chế trợ các hồ sơ này. Cái cảm là để chứa chế trợ từ bên những các sự cố sẽ chế và chế trợ duy trì. Cái kho này là dưới đến tầm 200 mét. Cái hồ đào là nó vào được cả 6.500 mét vuông. Ở phía trước có vị trí hành chính, có gần 60 người làm việc. Phía sau đó là cái đường mà dẫn tới 6 cái kho. Mỗi một kho này là 8 mét và chiều cao của nó là 3 mét. Mỗi một cửa nó là nặng. Độ khí bình thường của nó tầm 10 độ C đến 1 năm và sự nhiệt độ âm thì cũng rất là độ tại 35 độ. Thì các cái hệ thống lọc khí nó làm cho nó bụi nó ít. Trong những cái bọt khí này thì chúng ta đánh giá là phim này có thể tồn tại được 300 năm. Ở phía sau cái kho này thì có nước sạch từ núi ra. Nó có một cái hồ là tới 33.000 cao. Thì chúng ta những cái vị trí này thì cùng với con người trí thức con người hay là một cái vị trí kho rất tuyệt vời để duy trì được các hồ sơ này. Trong kho này thì chúng ta có kho phụ đã được thường lấy ra từ làm hạt kho. Kim dệt cao hơn 3 tiếng để làm cái xài là càng ngày càng cháu lớn, còn nhiều chỗ để được phát triển khác. Để cái này là thay đổi với cái kỹ thuật số này chúng tôi chia sẻ thông tin này cho cộng đồng. Trong công nghệ số đã được cải tiến cả các nền tảng này. Thời gian tới thì cần hệ thống phim cho hệ thống kỹ thuật số. Chỉ từ một cái nơi để học về giao phả thì bây giờ một người có thể làm trong nhà của mình thôi. Và bất cứ lúc nào. Thật ra là công ty trang sức đang làm cho các hồ sơ này cung cấp cho online cho bố mẹ. Các hàng tỷ hình ảnh đang cho các phim ở trong cái kho này đang được biến đổi qua từ cái hệ thống kỹ thuật số và sẽ cần một vài năm để làm gì hết. Nhưng công việc biến đổi với cái phim này chỉ là một phần của câu chuyện. Mỗi 1.000 cái hình ảnh đã được thực hiện bằng từ các yêu cầu và các cái hình ảnh này đã được duy trì tại cái hệ thống vi tính và đã được chuyển vào cái kho này. Dù là các cái hình ảnh được lấy từ phim hay do người ta tuyển chọn từ một thực tác của cơ quan này làm sao để duy trì thông tin kỹ thuật số này. Một cái thực tác lớn nhất của chúng ta là làm sao cái chuyển đổi cái hệ thống từ phim vào hệ thống số là không duy trì được. Vì vậy, có nữa là người phải trong các duy trì cái hệ thống kỹ thuật số. Thì thậm chí kỹ thuật số cái hệ thống này có thể là chính của các cơ sở thì mình phải có cách để duy trì nó được. Và mình phải nhớ rằng mỗi lần mình làm phim nhưng mà thao lại để cho đoạn thời gian của nó sẽ không có rõ nữa. Nhưng khi mà làm kỹ thuật số mình thao thì nó làm kiểu kia nó vẫn chính xác. Vì vậy cái hình này
cũng mỗi một loại thế hệ, một là 10 năm, 20 năm thì mình cũng phải có một cái duy trì. Bây giờ mình có hai cái kho này, mỗi một kho là nó có một cái phân với nhau. Thì cái công nghệ kỹ thuật số sẽ cho chúng ta công nghiệp hóa các gia đình sử dụng các cái hình ảnh và các loại điện ảnh. Cái hồ sơ này nó bao gồm thông tin của hàng tỷ người trên 100 quốc gia và hơn 170 tiếng nói. Các hồ sơ này không thể nào thấy được nữa. Mình có thể có một số là chỉ duy nhất nơi mà nó tồn tại thôi, để có tại như là cái sức mạnh của những lại chứng tỏ là sự gắn kết của family source để chia sẻ cho tổng cái thế giới. Thank you for doing that. Cảm ơn bạn. That must have been very difficult. Hơi khó. So, it says Vietnamese. Pretty good. Very, very good. It seemed, I'm very impressed. Thì ông rất là khâm phục người Trung Việt. Okay. I hope that was that you could understand that demonstrates part of the commitment our organization has to preserving records worldwide. Tôi hy vọng các bạn có thể hiểu được sự cam kết mà chúng ta có để duy trì được các hồ sơ cho toàn thế giới. So then in 1998, to continue with our history, we started capturing information digitally with a camera rather than on microfilm. Bắt đầu từ năm 1998, mình đã đổi từ phim qua kỹ thuật số. One of the reasons we did this is because we wanted to provide access worldwide to people who could access it on the internet. Một trong những lý do tại sao chúng ta lại làm vậy là chúng ta muốn cung cấp thông tin dành cho toàn thế giới thì ai muốn có thể vào được, có thể vào được. Then in 2007, we started an online indexing method. Thì vào ngày 2007 thì chúng ta có một cái giải pháp mới để tìm kiếm và tập bổ sung thông tin cho giá phả. One example is that we have a very large set of records where we invited volunteers to help us index. Có một ví dụ là mình có những cái tài liệu rất là lớn và mình nhờ người tự nguyện đến đó để cập nhật cái thông tin này vào hệ thống. And 160,000 volunteers came to help. Thì bây giờ mình có hơn 460.000 người đã tự nguyện đến để phụ giúp trong công việc này. Right now, what Family Search is doing is we are expanding our efforts through partnerships. Thì hiện giờ công việc của Family Search đang phát triển với tư cách là cho thêm người công tác, đối tác. We realize to capture the records of the world, it takes more than our resources. Chúng tôi tự nhận rằng là để thu đón lại hồ sơ của toàn địa cầu thì nó sẽ cần hơn là tài sản của chúng ta. But it takes participation with people who really understand their records. Và nó đồng thời cần sự đóng góp của những người đã áp hiểu được các hồ sơ của họ. We are developing more and more content. Chúng tôi càng ngày càng phát triển thêm thông tin. And we have developed a family tree for people to look and see their ancestors as people add their ancestors to this tree. Và chúng tôi đã tạo ra một cái cây gia đình để cho các bạn cứ ai muốn vào có thể vào được tham gia giải của cá nhân mình. Let me tell you a little bit about our approach. Bây giờ tôi sẽ nói một chút về phương pháp của chúng ta. Many times we work with very large archives who have collected records. Nhiều khi mình làm việc với những cái kho tàng mà đã thường gom lại rất nhiều hồ sơ. Some of these records are documents. Bây giờ trong này có một số hồ sơ là tài liệu. Some of these records are stored in conditions like this. Và một số tài liệu này đã được duy trì trong những cái nhà giống như trong hình này. Some records are kept in the minds of people. Còn một số hồ sơ đã được đựng về trí óc của con người. But we work and create agreements where we participate in gathering these records. Nhưng chúng ta hợp tác với nhau và mình có một cái hiệp luật với nhau để cho mình thu gom lại các hồ sơ này.
Many times we send our camera crews around the world to capture records. Nhiều khi mình gửi người mà đóng phim và quay phim để đi ra khắp nơi để thu gom lại các cái thông tin này. Right now we have 319 camera crews throughout the world. Hiện giờ mình có 300 người trên nhóm quay phim. I will show you an example of a camera crew in Africa. Thì một lát tôi sẽ cho các bạn thấy được một ví dụ của một cái nhóm phim này ở bên phía trong. This is an archive with some documents. Đấy là một kho, một cái tài liệu ở bên phía trong. We have the lights to create a good environment to capture the images. Để ánh sáng tốt đẹp để cho mình thu gom lại các cái hình ảnh này. And computer software that helps us to create a link between the image and the index. Đồng thời chúng ta có các phần mềm vi tính mà từ cái hình này mình có thể là ghép lại với các hệ thống. This person who is sitting in the chair, every time he hits the space bar, it takes a picture. Thì cái người này đang ngồi trên xe, mỗi lần người ta bấm cái bấm phim thì nó sẽ được chụp hình. And this is him doing it. Ông là đang làm cái việc đó. Fast. Rất nhanh. Yeah, he's capturing a lot of documents very fast. Mỗi lần bấm phim thì nó được chụp các cái hình của tài liệu. This camera crew Chính cái nhóm này, cái tổ này is the fastest in the world. là nhanh nhất trong thế giới. Yeah. Every year they capture about 1.5 million images. Mỗi một năm cái tổ này thu gom lại hơn 1.500.000 hình ảnh. Here's some examples of records from around the world. Đây là những ví dụ của các hồ sơ của toàn thế giới. This is in Central America. Đây là ở Trung Mỹ, nước Caribbean, Here's records from Russia and Germany. Here's another set of records. Đây là 10 hồ sơ. This is a record of someone from Africa who has memorized his generations. Đây là hồ sơ của một người đã thuộc lòng các thế hệ trước của ông. And sometimes we capture the information from people like this. Và cả lúc mình lấy được thông tin từ những người giống như ông này. This is a very large Catholic church in the Philippines. Đây là một nhà thờ Công giáo lớn ở bên Philippines. One of the reasons we capture these records is because these records can be destroyed. Một trong những lý do tại sao mình thu gom lại các hồ sơ này là vì các hồ sơ này có thể là bị hủy diệt. And the history of individuals and nations could be gone forever. Và bảo vệ các cái lịch sử của dân tộc và quốc gia có thể mất đi. That was the case in the Philippines when on October 13th there was a very large earthquake. Đó là đúng là ở bên Philippines khi mà có một cái động đất lớn. And all of the records were destroyed. Tất cả các hồ sơ đã mất đi. Luckily, we had captured many of these records before the earthquake. Rất may là chúng tôi đã chụp hình và đã thu gom lại các cái tài liệu này. So the records were preserved. Bị động đất đến nỗi mình nên duy trì được các hồ sơ này. This is a video that we won't show now. We'll show it maybe this afternoon. Có một phim mình sẽ đây chiều nay mình sẽ cho. It's about records in the Philippines that were destroyed by a big typhoon. Đây là về một cái số thời mà đến nước Philippines và làm hủy diệt một số hồ sơ của nước đó. But we were able to restore all of those records back to those cities and places. Nhưng chúng tôi đã được phục hồi các cái hồ sơ này trở lại các thành phố. They skipped through. So this is the family search approach that we carry out worldwide. Đây là phương pháp family search chúng ta sử dụng trên toàn địa cầu. We preserve the very valuable records digitally. Chúng tôi duy trì các hồ sơ quý đó lại một cách theo kiểu kỹ thuật số. We provide the technology, the software, and the best practices, our experience that we've used worldwide. Chúng ta cho giải pháp phần mềm và các thực hành tốt nhất để được áp dụng. We work with the organizations from which we capture these records, our manpower, and we get assistance from you to help capture these records. Cái sức nhân lực đã được chia sẻ với nhau, chính là người của mình và các bạn sẽ bắt tay trong công việc này. In this case,
People of Vietnamese descent will be better able to gain access to their lineage and their family and understand their culture and values. Trong trường hợp của chúng ta, người mà gốc Việt Nam cũng sẽ am hiểu và sẽ dễ dàng hơn để việc thu gom lại thông tin này, còn hơn là người nước ngoài. We cannot do this by ourselves, so we have to reach out to other people to assist in this work. Chính chúng ta không thể nào làm cái việc này một mình, nên đó là chúng ta phải hợp tác với người khác. We extend our reach through working with genealogy societies. Thì cách mà chúng ta làm hiệu quả là mình hãy hợp tác với các cái hiệp, các cái hội giác vàng, With volunteer organizations, các cái hội từ thiện, sometimes with commercial organizations cũng có lúc với những cái cơ quan and governments. và những cái chính phủ. We provide many tools to help in this work. Chúng tôi cho công cụ để giúp trong công việc này. So here is an example of a record capture kit that we have created. Thì đấy là một cái bộ mình sử dụng để thu gom lại hocxa. It has training materials, including tutorials, best practices, and documentation. Một cái tài liệu hướng dẫn về đào tạo. Then we also provide the equipment. Hai là cho công cụ. Sometimes we use this equipment to put in a place like a genealogy society, and they can capture the records once they receive them. Có thể những công cụ này mình cung cấp cho một cái hội gia phả và họ có thể là thao lại được các cái hồ sơ sau khi họ nhận được các cái công cụ này. So oftentimes I'll describe the roles of the organization with whom we work and our responsibilities and what roles we play. Thì sau này tôi sẽ nói về các cái vai trò của từng vị trí một là các đối tác của mình và chúng ta hãy hợp tác với nhau như thế nào. Family Search normally provides the technology, the software, the hardware, some of the manpower, and a lot of experience. Thì cái Family Search cung cấp các cái công nghệ, phần mềm, phần cứng, nhân lực và hơn 100 năm kinh nghiệm. Something that the organization with whom we work, like the Vietnam Genealogy Society, and you, all of you, which would provide access to records, rights to provide the access, a space to put the equipment, electricity, and some manpower. Ví dụ đối với hội gia phả Việt Nam thì sẽ cung cấp cho mình có thể là tham khảo vào các cái hồ sơ, mình được phép một cách miễn phí để đọc và thu được các cái hồ sơ này. Mình sẽ cần một cái vị trí an toàn để các cái thiết bị của mình, nhưng mình sẽ cần điện và mình cũng sẽ cần nhân lực để hỗ trợ trong việc này. But like Steve Rockwood said before, Mình giống như Steve đã nói hồi trước, that every type of agreement is a little bit different. một hợp đồng nó sẽ khác nhau. Because your needs and what resources you have and the talents you have are different, and we want to cater and understand your needs and then find a way to work together. Vì cái nhu cầu của các bạn nó khác, mỗi một nước, mỗi một vùng nó sẽ khác nhau. Phải hiểu nhu cầu của các bạn. Thì lúc đó mình mới có thể là có một cái giải pháp nào đó. Okay, so I think now might be a good time to have questions, talk about possible next steps, and we could ask you questions and you could ask us questions. Chắc lúc này là phù hợp để mình có những cái cuộc hội đáp. Thì nếu ai có câu hỏi gì là các bạn sẽ hỏi cho chúng tôi, hoặc là chúng tôi cũng có thể hỏi trực tiếp cho các bạn nhé. Do you have any questions about this presentation or our approach to working with these records? Thì trước hết các bạn có câu hỏi gì về những gì tôi vừa chia sẻ hoặc là về giải pháp của chúng tôi không? Thank you. Would I invite Edwin Fruit? Bây giờ thế này, xin mời chỗ Đại học Khoa học Xã hội với UNESCO phát biểu ngắn vì hai cơ quan đã đang liên kết với Viện Lịch sử Dòng Họ. Thì xin nhớ đăng ký và Lộc đã có câu hỏi là ý kiến. Chúng tôi nói thêm rằng các băn khoăn khi đến đây muốn chia sẻ những vấn đề ở tầm vĩ mô
tất nhiên những thông tin vừa rồi rất quan trọng, nhưng với tư cách là một cơ quan đào tạo, tôi xin đặt một vấn đề. According to successor of the representative of the Department of Cultural Studies and from UNESCO and his comments. Trước hết tôi giới thiệu tôi vừa là thành viên với tư cách là hội đồng của Viện Lịch sử Dòng họ, đồng thời tôi đang làm ở khoa văn hóa học Đại học Nhân văn Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Firstly, I would like to introduction about myself. I'm a member of the Institute of Family History. At the same time, I'm working for the Department of Cultural Studies, University of Sussex. Như tiến sĩ Hoàng Văn Lễ, viện trưởng thông tin về cái mối quan hệ tất yếu của hai cơ quan mà tôi đang cần kết nối, vì tính chất của cái đề tài gia phả nói riêng và văn hóa gia đình dòng họ nói chung trong mối quan hệ với gia phả rõ ràng là một vấn đề liên quan cả hai cơ quan. As mentioned by Dr. Hoàng Văn Lễ, the project on family history connect our department and Institute of Family History together. Hội thảo quốc gia văn hóa gia đình dòng họ và gia phả Việt Nam mà tiến sĩ Hoàng Lễ thông tin đó là minh chứng. And one of the evidences of this is the National Conference on Family Culture and History. Vấn đề đặt ra mà chúng tôi rất là trăn trở muốn được chia sẻ, hoặc là ở đây hoặc là một cái dịp nào, đó là khoa văn hóa học chúng tôi đào tạo cả thạc sĩ, tiến sĩ và lẽ đương nhiên có cả cử nhân về văn hóa học, và chắc chắn không thể không có cái nội dung về văn hóa gia phả trong tương quan với văn hóa gia đình dòng họ. One of the things I would like to share here on somewhere is that our faculty provide both master and PhD training in cultural studies, including on sociology. Ở trong đó thì chúng tôi đang có ý định xin chia sẻ cái suy nghĩ của chúng tôi là trước sau chúng tôi phải có ngành đào tạo về gia đình học và vấn đề văn hóa gia đình dòng họ gắn với gia phả học như là một chỉnh thể của văn hóa học ứng dụng. And what we would like to is the coming time is that we should have a division of family culture and family history. Vì sao? Vì suy nghĩ của chúng tôi như các báo cáo, cái chuyên đề của các chuyên gia của Viện Lịch sử Dòng họ rất rõ rằng là chức năng xã hội của gia phả nói riêng và đối tượng nghiên cứu của gia phả học nói chung luôn luôn gắn với những đề gia đình dòng họ, nhất là những cái góc độ văn hóa. As mentioned by our colleagues before, the functions of family records are closely attached with family history and family members. Và đây là vấn đề lớn không của riêng Việt Nam mà của cả nhân loại, của cả thế giới. Trong đó có Việt Nam và Mỹ có viện và các vị. It is an important issue for not only Việt Nam but for also other organizations. Thế thì câu hỏi của chúng tôi đó là rất mong các ông với tư cách là những người có kinh nghiệm, với tư cách là những chuyên gia đã tiếp cận vấn đề này, ông có lời khuyên gì, có chia sẻ thông tin kinh nghiệm gì cho chúng tôi trong cái định hướng thực hiện những cái nội dung mà chúng tôi nói ở trên. Đặc biệt chúng tôi rất muốn nghe những cái kinh nghiệm mà châu Âu cũng như Mỹ đã từng thực hiện trong cái ngành mà tôi được biết gọi là lịch sử gia tộc đó, History of Family Generation, từ thế kỷ 16, mà theo tôi biết đó là một trong những cái trường phái mà Mỹ hiện nay đang thực hiện. Thế thì những kinh nghiệm gì, những điều gì có thể gợi ý cho chúng tôi? So, as you have a lot of experience in the family records and family history, so I would like you to share your ideas so that we can
apply to improve our work, especially in the aspects of the history of family generation. As I know that it is this discipline was first time done in the era of the 16th century. Cảm ơn. Theo sư Thắng là một cái vấn đề rất hay, rất quan trọng, nhưng có lẽ chúng ta còn có dịp để sau này nói kỹ hơn. Trong cái việc thực hành của comment, but I think we will have another chance in the future to share more about these issues. Bây giờ xin mời đại diện UNESCO. And I would like to invite a representative from the UNESCO. Các vị lãnh đạo của Viện Nghiên cứu lịch sử dòng họ của miền Nam, cũng như trường Đại học Xã hội Nhân văn, và kính thưa các bạn Mỹ, thì tôi tổng đại diện của Liên hiệp các hội UNESCO Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam xin có lời chào nồng nhiệt nhất đến hội nghị hợp tác giữa Viện Lịch sử dòng họ giữa hai bên, nói chung là giữa hai bên Việt Nam và hội và tổ chức các thánh ngày sau của Chúa Kitô. Distinguished guests, dear colleagues from Institute of Family History, from Southern Institute of Social Sciences, and from Department of Cultural Studies. On behalf of the Association of UNESCO Vietnam, firstly I would like to express my wish to this meeting so that we can get a lot of Tôi đã rất hào hứng và có cái sự chuẩn bị tinh thần để đến dự cái cuộc họp của chúng ta theo lời mời của Viện Lịch sử dòng họ. Thế nhưng mà mặc dù tôi đã có sự chuẩn bị, tôi vẫn khi xem video của các bạn Mỹ thì tôi đã đi từ ngạc nhiên này đến ngạc nhiên khác. I am very pleased and excited to take part in this meeting as invited by the Institute of Family History. Also, I was prepared for this information. However, I am really surprised by the presentation from individuals colleagues. Thứ nhất là về cái khối lượng công việc, là qua một thời gian dài và các bạn nữ của thân yêu của chúng ta đã làm được một việc lớn lao, đã xây dựng được một cái kho tàng dữ liệu từ cái lúc thô sơ nhất từ năm 1922 cho đến năm 1985, là đưa những cái dữ liệu tản mát ở trên thế giới về tập trung và cuối cùng biến nó thành những cái thước phim rất là cô đọng, và sau đó lại từ phim biến thành kỹ thuật số rất thuận tiện để lưu giữ và cống hiến cho cộng đồng quốc tế. I am surprised about the great work done by you, and I realize that you have done a lot of work. For example,
from 1922 to 1985, you collected enormous documents and records all over the world together, and then made the microfilms and then digital. Các bạn nữ của chúng ta thực sự là đã đưa đến một cái cách làm, một cách xây dựng ra phả mà tôi cho rằng là rất khoa học. I realize that your approach for making the family history is very, very scientific. Thì và sau nữa, ở đây tôi không muốn nói về cái kỹ thuật chuyên môn về cái vấn đề này một chút nữa, thì tôi sẽ nhường lời cho cái cộng sự của tôi là anh Nguyễn Văn Thịnh sẽ phát biểu thêm về cái này một chút nữa. Còn bây giờ xin cho phép tôi nói đến cái mối quan hệ hợp tác của Viện Nghiên cứu Lịch sử với các bạn cũng như là cùng với chúng tôi, cùng với sự tham gia của chúng tôi. UNESCO. I'm not talking much more about the technique. Cảm ơn tất cả đến dự, cảm ơn người nhiếp ảnh gia Võ Văn Tấn, người làm thu gom ghi hình để đưa trên cái website của chúng tôi. Và xin và chúc tất cả các bạn hạnh phúc và cuộc gặp, nhiều cuộc gặp trong 2016 để đi đến chỗ chúng tôi gặp nhau thật sự trên công việc giữa bên bảo vệ các Chúa và cộng đồng chúng ta là Viện Lịch sử Dòng Họ, Viện Lịch sử Viện Khoa học Xã hội Nam Bộ với UNESCO, với trường Đại học là một cái nhóm nghiên cứu đối tác với bạn. Và vì thời gian cho nên xin phép và đến đây chúng ta kết thúc. Thank you very much. Look at the great work we have done, and we would like to have more and more meetings in future so that we can learn more experience from you. This is the idea from. I think this meeting is very important for us. Because the time is limited, so Professor Macleod would like us to finish our meeting here, and we hope in 2016 we will get more and more meeting, more and more cooperation from health teachers and from John Finland Family Research Center and our organization, including the Institute of Family History, the Southern Institute of Social Sciences, the Department of Cultural Study and the UNESCO Association, and we will get more practical meeting. Bye bye.